Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 188, sau khi chiến đấu và đánh cho tên thiên thần phải bỏ chạy, Thạch Hạo đã liền tách ra khỏi đồng đội rồi đi tới một nơi khác. Thời gian qua đi, không lâu sau, Thạch Hạo đã xuất hiện ở tại một khu rừng quỷ dị. Thế nhưng, khi anh ấy đến nơi này chẳng được bao lâu thì bầu trời lại đột nhiên phát sinh biến hóa, một màu đỏ như máu kèm theo một vùng xoáy trên bầu trời hiện ra. Cùng lúc đó, khắp nơi vang lên những âm thanh kỳ lạ, thân ảnh của ba tên thiên thần cũng liền xuất hiện, mang theo ánh mắt lạnh lẽo hướng về Thạch Hạo. Lập tức, một cuộc võ mồm giữa bốn người cũng liền diễn ra. Ban đầu, ba tên kia còn nói chỉ muốn mời Thạch Hạo về cùng họ và thôi. Đáng tiếc, nam nhân kia lại chẳng thèm để ý. Bởi vậy mà võ mồm một hồi, ngay sau đó, Thạch Hạo cũng chẳng nhiều lời mà cầm kiếm thai trong tay mạnh mẽ cùng ba tên thiên thần kia giao chiến. Nhất thời, một cuộc chiến khốc liệt giữa Thạch Hạo cùng ba tên thiên thần cũng liền diễn ra. Lúc này, lấy cứng trợ cứng, Thạch Hạo quyết định chơi trực diện. Cầm kiếm thai trong tay, Thạch Hạo liên tiếp đánh về phía trước cùng ba tên kia ngạnh kháng. Trong tay, từng đòn mạnh mẽ không ngừng tung ra. Chỉ trong nháy mắt, hai bên đã va chạm vào nhau hàng trăm lần, kinh khí bạo phát không ngừng khuếch tán ra xung quanh. Cứ như thế, cuộc chiến với ba tên thiên thần diễn ra vô cùng hấp dẫn. Giữa không trung, bảo thuật trên tay cả hai không ngừng xuất ra. Thế nhưng, cho dù là một mình, Thạch Hạo vẫn chiếm với đám người kia hết sức sòng phẳng mà chẳng có gì gọi là sợ hãi. Tuy vậy, Thạch Hạo cũng không chiếm được ưu thế, ba tên thiên thần hợp lực, sức mạnh của bọn chúng cũng không phải hạng tầm thường. Thấm thoát hai bên đã va chạm tới hàng trăm lần, mỗi lần đánh vào lại xuất hiện từng loại bảo thuật khác nhau, làm người xem hoa mắt chóng mặt. Có thể nói, con voi của Hoàng Kim Tự tộc cùng thiên tài của Cầu Long tộc và thiên tài của Long Tước tộc là vô cùng mạnh mẽ. Cứ như thế, hai bên giao chiến vô cùng đã mắt. Hiển nhiên, cho dù là có thiên thần, Thạch Hạo cũng chẳng thèm để tâm. Mang theo chiến ý mãnh liệt, Thạch Hạo cứ thế lao về phía đối thủ của mình. Giữa không trung, từng loại pháp bảo cùng phù văn sáng lên. Thế nhưng, cũng đang trong lúc Thạch Hạo cùng đám người kia giao chiến ác liệt, cũng chẳng biết vì sao phía dưới mặt đất xuất hiện hai con muỗi, trên người nó tràn ngập khí tức hỗn độn lao tới công kích cả bốn người Thạch Hạo. Bởi vậy, Thạch Hạo cùng ba tên kia cũng phải lập tức né tránh. Sau một hồi, ba tên kia không bắt được Thạch Hạo, một tên trong số đám thiên thần kia thanh âm vang lên nói: "Tiểu Hữu, chúng ta chẳng qua là muốn mời ngươi đi làm khách, cùng thảo luận tiên đạo mà thôi, sao phải cự tuyệt như vậy?" Nghe vậy, Thạch Hạo đáp: "Các ngươi vào cũng xứng sao?" Dứt lời, hai bên lại tiếp tục giao chiến vô cùng quyết liệt. Đánh trên bờ đã đời, cả ba lại lao xuống dưới hồ hỗn độn mà chiến. Tuy nhiên, vừa khi bốn người xuống dưới thì lại thêm một nhân vật nữa xuất hiện. Lão ta chính là nguyên thần của Đế Côn, trên tay cầm một chiếc chuông tỏa ra ánh tím quỷ dị. Rất nhanh, pháp bảo dân hóa khổng lồ rồi cứ thế lao về phía Thạch Hạo và công kích anh ấy. Đối diện với nó, Thạch Hạo cũng phải dùng ra một đòn mạnh mẽ để chống đỡ và phá tan chiếc chuông kia. Sau đó, Thạch Hạo gầm lên một tiếng, kiếm thai trong tay vung ra, từ trên người anh ấy, bảo thuật luân hồi thi triển. Chỉ trong nháy mắt, ánh vàng đã bao phủ lấy cơ thể Thạch Hạo. Sau đó cầm kiếm trong tay, Thạch Hạo đánh thẳng về phía trước. Tích tắc sau, khi đòn công kích đánh trúng Đế Côn, nó ngay lập tức bao phủ lấy người tên kia và bắt đầu làm cơ thể hắn biến hóa. Nhất thời, khi phù văn luân hồi tác dụng lên người, cái tên Đế Côn kia thân hình lập tức trẻ lại, rồi lại ra đi pháp lực cơ thể biến hóa, khiến hắn ta rơi vào trạng thái yếu ớt. Cứ như thế, cuộc chiến dần đi tới hồi kết. Đến cuối cùng, nguyên thần của Đế Côn bị Thạch Hạo dùng luân hồi bảo thuật lên người và tóm lại, thân thể cứ thế hóa nhỏ dần. Nhìn hắn ta, Thạch Hạo liền cầm lấy rồi vứt vào bên trong lò thuốc. Còn ba tên thiên thần kia, bọn hắn bỏ chạy mất mật. Còn Thạch Hạo đánh cho bốn tên kia tả tơi xong, anh ấy cũng lập tức phóng người xuống sâu bên trong hồ hỗn độn để tìm hiểu về mấy con muỗi khi nãy. Cũng trong lúc đó, ở tại nơi khác, Đế Côn sau khi cảm giác được nguyên thần của mình bị Thạch Hạo bắt được, hắn ta vô cùng tức giận, hắn ta thề sẽ lấy mạng anh ấy. Đồng thời cùng lúc ấy, ở những nơi khác, ba tên thiên thần kia cũng đang phải trị thương, bọn họ cũng giống như Đế Côn, thề phải bắt được Thạch Hạo. Còn Thạch Hạo rất nhanh, anh ấy đã đi xuống tới đáy hồ. Vừa đi xuống dưới, Thạch Hạo liền thấy một con muỗi. Nhìn nó, anh ấy lập tức lấy lò luyện đan ra. Nhất thời, khi cái nắp mở ra từ bên trong lò luyện đan, một tia chớp xẹt qua đánh nát một con muỗi. Thế nhưng, cũng vì hành động này của Thạch Hạo mà bên dưới hồ, một con muỗi cấp bậc thiên thần đã phát hiện ra anh ấy. Ngay sau đó, nó liền lao về phía Thạch Hạo. Thấy vậy, cầm vạn linh đồ trong tay, đồng thời tay kia nắm lấy cổ phù, Thạch Hạo liền phóng ra đánh về phía con muỗi. Nhưng mà, tốc độ của muỗi hỗn độn quá nhanh, nháy mắt sau nó đã tránh né hết toàn bộ công kích của Thạch Hạo. Tuy nhiên, đang trong lúc giao chiến, cơ thể Thạch Hạo lại xuất hiện một đốm lửa đen bay ra, lao về phía con muỗi kia. Thấy thế, con muỗi kia cũng liền bỏ chạy, điều này khiến Thạch Hạo vô cùng kinh ngạc. Đến đây thì hết tập 189 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại.